cái resort mình ở mà khách lẻ biết bán một đêm là nhiêu không? Một đêm 1 triệu á. Đêm 1 triệu á? Dạ. Giữa phòng cây dữ đó. Quy định cho khách sạn. Tin phải gỡ hết. Như đang để Đây còn một thẻ phòng là một thẻ cắm cố định đi ra cho nó mát luôn, phòng liên tục. Một thẻ này là đi đâu rồi thích đi. xong rồi hả? Dạ. 5 sao rồi ha. Trong đó cái khăn đây là mát. Chứ đừng lấy tôi lấy, không biết lấy đâu. Đây. Cái móc ở đây là cái bỏ vô đây dọc chân nha. Đâu giờ bỏ luôn. Thì lấy được cái đầu Còn đường kia đó. khăn ra tắm ra. Đây khăn tắm, nó mệt. Bỏ xuống luôn. Đó thì vô bỏ. Đó, khách sạn á. Rồi đây miễn phí nè. Miễn phí là đây, nó ghi nè. Đây miễn phí, còn đây tính tiền. Trong ba đây tính tiền. Rồi, chỉ có cái này miễn phí thôi. Khu này miễn phí, đây miễn xôi. Cái này miễn phí. Còn này miễn phí hả? Mẹ lấy đồ bên phòng nào. Để biến động rồi em. Biến động rồi. Biến động rồi. Miễn phí nè. Cà phê, trà, nước. Đây là cá tiên hả Phụng? Cái này nè. Miễn phí hả cá tiền? Cái này có tiền. Đây là miễn phí. 2 gói trà, nước.
từ từ. Em đưa chậm thoải mái. Đó, để bán đứng nghe đó. Ở vô lên không? Ở đâu? Đứng về ngoài không vậy? Rồi, đều nhau. Đều nhau. Đúng rồi.
Bãi biển nè.
chỗ nắng.